Máy gia công trung tâm, thay dao tự động 12 dao các bác nhé. Máy chuẩn bị lắp đặt cho một xưởng ở Bình Dương, Thuận An, Bình Dương. Hiện tại mùa dịch này thì không lắp đặt được, bàn giao cẩu đến và có khách tự vận hành, hướng dẫn từ xa.